Cứ mỗi 24 giờ, cơ thể người thực hiện hàng nghìn tỷ lần phân chia tế bào. Ở quy mô đáng kinh ngạc đó, các lỗi cấu trúc trong quá trình sao chép DNA là điều chắc chắn về mặt toán học. Sự hình thành khối u phụ thuộc vào một chuỗi sự kiện cụ thể. Nó đòi hỏi sự thất bại thảm hại của một hệ thống nội sinh. Hệ thống đảm bảo chất lượng được điều chỉnh chặt chẽ. Mô hình này cho thấy một chĩa sao chép DNA. Khi xảy ra lỗi, người bảo vệ bộ gen P53 sẽ khóa lại, dừng chuỗi sao chép. Từ đây, các chỉ dẫn phần nhánh, nó có thể tạm dừng để triệu tập các enzyme sửa chữa, hoặc nếu tổn thương quá nghiêm trọng, nó thực hiện một giao thức cuối cùng. Giao thức cuối cùng đó là apoptosis, một quá trình tự sát tế bào được lập trình và phối hợp chặt chẽ, được thiết kế để bảo vệ sinh vật vĩ mô khỏi sự sao chép bất thường. Sức khỏe sinh học đòi hỏi sự thực hiện hoàn hảo của mã nhị phân tự động này. Sự sống hay cái chết, hệ thống P53 đã tiến hóa để quản lý sự hao mòn sinh học tự nhiên. Ngày nay, nó bị quá tải bởi dòng chảy liên tục của các hóa chất công nghiệp, bức xạ và các tác nhân gây căng thẳng tâm lý. Dữ liệu từ Viện Y tế Quốc gia chỉ ra rằng hơn một nửa các bệnh ung thư ở người hiện đại có liên quan trực tiếp đến đột biến hoặc sự bất hoạt hoàn toàn của gen P53. Khi bộ phận kiểm soát gen này bị vô hiệu hóa, các tế bào bị tổn thương, mất khả năng tự hủy diệt. Chúng bước vào trạng thái lão hóa. Các tế bào này ngừng phân chia, nhưng chúng không chịu chết, tồn tại vô thời hạn trong mô. Thay vì ở trạng thái bất động, các tế bào lão hóa này tiết ra các cytokine gây viêm cực độc, làm thuy hóa các tế bào khỏe mạnh xung quanh chúng. Tình trạng viêm không được kiểm soát tại chỗ, tạo ra các điều kiện sinh lý chính xác, cần thiết cho một khối u ác tính hình thành. Bên trong mỗi tế bào, ti thể hoạt động như động cơ chính để tạo năng lượng. Nhưng khi chúng già đi hoặc bị tổn thương, chúng bắt đầu rò rỉ khí thải oxy hóa cực độc cho môi trường tế bào. Cơ thể xử lý điều này thông qua quá trình tự thực vào ti thể, một chương trình tái chế có mục tiêu, tháo dỡ và làm sạch các nhà máy năng lượng bị hỏng này. Quá trình này đòi hỏi một ác chất kích thích trao đổi chất cụ thể. Ăn liên tục từ sáng đến tối muộn, giữ mức insulin ở mức giả tạo cao, khiến cơ thể luôn ở trong trạng thái dự trữ, làm ngừng hoàn toàn quá trình tự thực vào ti thể. Nghiên cứu từ Viện Salk chứng minh rằng việc hạn chế lượng dinh dưỡng nạp vào chỉ trong giờ ban ngày, buộc insulin phải giảm xuống. Sự điều chỉnh nhịp sinh học đơn giản này báo hiệu cho các tế bào để chuyển từ giai đoạn tích lũy sang giai đoạn sửa chữa ban đêm. Chúng ta có thể khuếch đại giai đoạn sửa chữa này bằng cách tạo ra căng thẳng nhiệt cấp tính như một buổi xông hơi. Điều này buộc cơ thể phải tạo ra các protein sốc nhiệt. Hãy coi những protein này như các chất dẫn hướng phân tử. Chúng săn lùng các thành phần bị gấp lỗi hoặc bị hư hỏng và gắn thẻ cho lysosome. Lysosome sẽ bao bọc và phá hủy các mảnh vụn. Nhịn ăn theo chu kỳ sinh học kết hợp với liệu pháp nhiệt, loại bỏ mạnh mẽ chính xác chất thải sinh học mà các tế bào bất thường dựa vào để biến đổi. Điểm can thiệp tiếp theo, dựa trên một điểm yếu về chuyển hóa, được phát hiện hơn một thế kỷ trước bởi nhà khoa học đoạt giải Nobel Otto Warburg. Sơ đồ này minh họa hiệu ứng Warburg. Trong khi các tế bào khỏe mạnh sử dụng oxy để đốt cháy nhiên liệu một cách hiệu quả, các tế bào ác tính từ bỏ quá trình này. Chúng tồn tại thông qua quá trình lên men glucose nguyên thủy, một chế độ ăn nhiều carbon hydrate tinh chế, đảm bảo sự gia tăng liên tục trong lượng đường huyết, cung cấp một dòng glucose tất cả. Dòng glucose vô tận trực tiếp cho các tế bào biến đổi. Sự tăng đường huyết mãn tính này buộc phải tiết ra IGF-1 liên tục, một hormone tín hiệu đảm nhiệm ức chế quá trình tự chết, đảm bảo các tế bào bị tổn thương vẫn sống và chia đôi. Khi carbon hydrate tinh chế bị loại bỏ một cách triệt để, hạn chế, gan bắt đầu sản xuất ketone từ chất béo. Khi ketone thay thế glucose, tế bào khỏe mạnh sẽ thích nghi. Ngay lập tức, các tế bào ác tính bị tổn thương nghiêm trọng và không linh hoạt về mặt chuyển hóa sẽ ngừng hoạt động. Bằng cách buộc cơ thể phải oxy hóa chất béo, chúng ta chọn lọc làm suy yếu các tế bào cứng nhắc về mặt chuyển hóa từ bên trong ra ngoài. Cuộc khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng này ngay lập tức kích hoạt P53 để tiêu diệt chúng. Di chuyển ra ngoài từ ti thể, chúng ta đến màng tế bào, một lớp lipid đôi quyết định tính cấu trúc và điều hòa sự giao tiếp với hệ thống miễn dịch. Việc tiêu thụ dầu hạt công nghiệp bị oxy hóa cao làm cho màng này trở nên cứng và không phản ứng với các tín hiệu miễn dịch. Thay thế chúng bằng các axit béo omega 3 chất lượng cao, khôi phục tính linh hoạt và khả năng phản ứng của nó. Màng tế bào phản ứng rất quan trọng vì các tế bào chúng ta liên tục bị tấn công bởi bức xạ không ion hóa và các chất tống chính thẳng vào tế bào.
Chúng tạo ra các loại oxy phản ứng dễ bay hơi, làm phân mảnh vật lý các chuỗi DNA. Nghiên cứu lâm sàng từ các tổ chức như trường y Harvard nhấn mạnh các polyphenol thực vật được nhắm mục tiêu như EGCG trong trà xanh hoặc resveratrol như một biện pháp đối phó hóa học trực tiếp. Trong mô hình này, polyphenol hoạt động như chất cho electron hào phóng. Polyphenol chặn gốc tự do, chuyển một electron và trung hòa mối đe dọa trước khi nó có thể xâm nhập vào nhân tế bào. Tối ưu hóa màng lipid và đệm stress oxy hóa, chủ động ngăn chặn sự phân mảnh DNA, cho phép hệ thống P53 thiết lập lại, thay vì phải chống lại tình trạng khẩn cấp liên tục. Các tế bào ác tính cần một môi trường có tính axit rất cao, thiếu oxy để lên men glucose. Chúng ta có thể vũ khí hóa cơ chế hô hấp để phá vỡ chính xác môi trường đó. Kỹ thuật này là luyện tập thiếu oxy gián đoạn, cố tình nín thở để gây ra tình trạng thiếu oxy cấp tính trong thời gian ngắn. Căng thẳng vi trơ môi này kích hoạt một yếu tố phiên mã gọi là HIF1. Như bạn thấy đây, HIF1 buộc cơ thể phải xây dựng các mao mạch mới, mạng lưới mở rộng việc cung cấp oxy sâu vào các mô trước đây bị cô lập. Điều này chống lại trực tiếp thói quen thở nông mãn tính của cuộc sống hiện đại. Thở nông làm giảm nồng độ carbon hydroxide trong máu. Điều này nghịch lý thay lại khóa oxy bên trong các tế bào hồng cầu. Một cái bẫy được gọi là hiệu ứng lỗ hổng. Thở sâu bằng cơ hoành khắc phục hiệu ứng lỗ hổng. Nó tối ưu hóa độ pH của máu và cho phép oxy cuối cùng được giải phóng và tràn ngập các mạng lưới mao mạch mới được mở rộng. Độ bão hòa oxy toàn thân tạo ra một môi trường vi mô kiềm khắc nghiệt, ức chế hiệu quả sự phát triển của các tế bào kỳ khí. Sự can thiệp cuối cùng nguồn gốc từ hormesis, một nguyên lý sinh học văn lệ câu châm ngôn của Friedrich Nietzsche rằng cái gì không giết bạn sẽ làm bạn mạnh mẽ hơn. Một hệ thống cần căng thẳng cấp tính có thể kiểm soát để tối ưu hóa chức năng của nó. Sự thoải mái về thể chất hiện đại, từ phòng điều hòa nhiệt độ đến công việc ít vận động, gây ra trạng thái lười biếng về mặt sinh học. Nếu không có áp lực thể chất, các cơ chế sửa chữa tế bào sẽ ngủ đông. Luyện tập sức mạnh cường độ cao thay đổi điều này. Sự phân chia vật lý của các sợi cơ bắp tạo ra các vết rách nhỏ, gửi tín hiệu SOS hóa học, kích hoạt AMPK, cảm biến năng lượng chính. Một khi được kích hoạt, AMPK ngay lập tức dừng lại tổng hợp protein ngẫu nhiên và lãng phí. Nó chuyển đảo tất cả các nguồn lực tế bào có sẵn để sửa chữa DNA khẩn cấp. Chúng ta làm trầm trọng thêm bằng cách áp dụng tiếp xúc với lạnh cấp tính, một sự sốc nhiệt đột ngột, kích hoạt sirtuin, một gia đình protein trường thọ, di chuyển vật lý dọc theo chuỗi DNA, loại bỏ chất thải hóa học tích lũy. Kiệt sức về thể chất và sốc nhiệt cung cấp các tín hiệu chuyển hóa cần thiết để kích hoạt các giao thức sửa chữa gen toàn diện nhất của cơ thể. Oncogenesis phát triển khi cơ thể được giữ trong trạng thái thoải mái mãn tính, lượng đường cao, thở nông và thiếu căng thẳng thể chất làm tê liệt hệ thống phòng thủ P53. Sơ đồ này cho thấy các biện pháp hoạt động cùng nhau: mitophagy làm sạch động cơ, ketosis các nhiên liệu, polyphenol xây dựng lá xiển, oxy hóa thay đổi địa hình và hormesis ra lệnh sửa chữa. Chúng hoạt động đồng thời, hội tụ để kích hoạt TP53. Với thanh tra P53 được đánh thức hoàn toàn, bất kỳ tế bào biến đổi nào còn sót lại cũng sẽ nhanh chóng được xác định và bị buộc vào chu kỳ chết tự động không khoan nhượng của apoptosis. Phòng ngừa ung thư là một nhiệm vụ kỹ thuật chủ động, lập trình nội bộ môi trường vi mô để đảm bảo cơ thể vẫn là một địa hình khắc nghiệt cho sự biến đổi tế bào.